Dưới mặt biển tưởng chừng yên bình, ẩn giấu một thế giới đầy bóng tối và tiếng thì thầm của những sinh vật chưa từng được gọi tên, nơi ánh sáng mặt trời không thể chạm tới, nhiệt độ lạnh buốt, áp lực đủ nghiền nát thép, vẫn tồn tại những sinh linh kỳ dị, nửa thật, nửa ác mộng. Hãy like và đăng ký kênh và nhớ xem đến cuối video để khám phá hết các sinh vật mà bạn chưa từng biết đến này nhé. Lyrun Bobbit Worm. Một sinh vật đáng sợ nhất dưới đại dương không phải là cá mập hay mực khổng lồ, mà ẩn sâu trong lòng cát có một sinh vật không có mắt, không có tai nhưng lại giết nhanh hơn bất kỳ kẻ săn mồi nào khác. Một con quái vật mà ngay cả hải sinh học cũng gọi là cơn ác mộng thực sự dưới đáy biển. Nếu bạn nhìn thấy nó, có lẽ bạn sẽ nghĩ đây là sinh vật trong phim kinh dị nổi tiếng Tremors năm 1990 về loài sinh vật khổng lồ dưới lòng đất tên Graboid săn mồi bằng cách cảm nhận rung động, gần như giống hệt hành vi của Ron Bobbit ngoài đời thật. Ron Bobbit một cơ thể dài hơn 3 mét, trơn bóng như kim loại, phản chiếu ánh sáng cầu vồng trong nước đen thẳm. Phần đầu của nó mở ra như miệng của một con quái vật ngoài hành tinh với 5 chiếc hàm sắc lẹm, có thể chặt đôi con mồi chỉ trong 1/1000 giây. Không có mắt, không có tai, nó cảm nhận rung động và áp suất của môi trường. Nó chôn mình trong cát chỉ để lộ phần đầu để chờ đợi con mồi bơi ngang qua. Và chỉ cần một chuyển động nhỏ nó phóng ra ngoạm lấy con mồi vô cùng chính xác. Đấy là nó còn không có mắt và tai, chứ nó mà có thì không biết nó còn khủng đến cỡ nào. Một số thợ lặn kể rằng nếu vô tình chạm vào khu vực có Ron Bobbit, nó có thể lao lên và kẹp đứt cả ngón tay người. Cách săn mồi ma quỷ khác với những kẻ săn mồi hung dữ bơi lội tìm thức ăn, loài Ron Bobbit chờ đợi như một kẻ sát nhân kiên nhẫn. Nó ẩn mình hoàn hảo trong cát, thậm chí đến camera nhiệt cũng khó phát hiện. Khi cảm nhận được sóng nước từ một con cá nhỏ, nó phóng lên với tốc độ như viên đạn, kẹp chặt con mồi bằng 2 chiếc hàm và kéo xuống lòng cát, không có đường thoát. Cảnh tượng chỉ kéo dài chưa đến 1 giây, nhưng với con mồi, nó là khoảnh khắc cuối cùng trong đời. Có người nói, nếu thần chết sống dưới biển, thì chắc chắn trông sẽ giống Ron Bobbit, tự khác biệt với mọi sinh vật khác. Điều khiến giới khoa học rùng mình hơn là cơ thể của Ron Bobbit gần như bất tử ở cấp tế bào. Nếu bị chặt làm đôi, đôi khi cả 2 phần vẫn có thể cử động trong thời gian dài, và một phần thậm chí tái sinh thành cá thể mới. Không ai biết chính xác nó sống được bao lâu, nhưng các nghiên cứu cho thấy một số cá thể có thể tồn tại hơn 10 năm, trong khi gần như không cần ăn thường xuyên. Những bí ẩn chưa có lời giải, các nhà nghiên cứu đã đặt máy quay ở độ sâu hơn 30 mét ngoài khơi Philippines và Indonesia, nơi loài Ron Bobbit sinh sống. Nhưng điều họ thu được lại khiến tất cả kinh hoàng. Một bóng đen dài trườn qua ống kính, nhanh đến mức máy quay bị hỏng vì rung động. Thậm chí có bản ghi âm cho thấy âm thanh tách lạ lùng, giống như tiếng răng kim loại va vào nhau, phát ra trong bóng tối. Một số thợ lặn tin rằng Bobbit Worm có thể cảm nhận sóng điện từ máy quay và chủ động tấn công thiết bị. Điều đó khiến người ta đặt câu hỏi liệu nó chỉ là sinh vật nguyên thủy hay là một loài thông minh hơn ta tưởng. Một sự thật đáng sợ về cái tên Bobbit thực ra đến từ một vụ án rùng rợn những năm 1990, khi một người phụ nữ tên Lorena Bobbit đã lợi dụng lúc chồng mình đi ngủ, và bà ý đã cắt lìa bộ phận đi tiểu của chồng mình trong cơn tức giận. Và vì chiếc hàm của loài Ron này cũng chặt đứt mọi thứ chỉ trong chớp mắt, nó được đặt tên theo vụ án đó, Bobbit Worm. Lần tới khi bạn lặn xuống biển và thấy một vùng cát bất động, hãy nhớ rằng thứ đang nằm dưới đó có thể đang nhìn bạn, nghe bạn và chờ đợi đúng khoảnh khắc để tấn công. Cá nóc, nếu có một sinh vật nào vừa đáng yêu vừa chết người thì chắc chắn đó là cá nóc. Nhìn ngoài thì ngốc nghếch, phồng tròn dễ thương như quả bóng bay, nhưng bạn có biết chỉ một con cá nóc nhỏ bé đủ độc để giết 30 người trưởng thành chỉ trong vài phút. Cơ chế phòng thủ kỳ dị, khi bị đe dọa, cá nóc không chạy, nó phồng lên chỉ trong vài giây, toàn bộ cơ thể nó biến thành một quả cầu tròn, khiến kẻ thù khó mà cắn được. Nhưng làm sao nó phồng to như vậy mà không nổ tung? Câu trả lời là nó không hít không khí mà nuốt nước biển vào một túi dạ dày đàn hồi đặc biệt, có thể giãn gấp 3 lần kích thước bình thường. Và đôi khi là hít không khí nếu chúng ở ngoài nước. Còn lớp da cá nóc thì không có vảy như cá khác, mà là lớp da dày, có giãn cực tốt, giúp nó chịu được áp lực khủng khiếp khi phồng lên, có thể dựng cả gai nhọn để khiến kẻ thù sợ hãi. Chất độc chết người là điều khiến cá nóc trở thành sinh vật đáng sợ nhất đại dương. Không phải hình dáng mà là chất độc trong cơ thể nó, tetrodotoxin. Đây là một trong những chất độc thần kinh mạnh nhất thế giới, gấp 1200 lần cyanide. Chỉ cần 2mg thôi, tương đương đầu kim, cũng đủ khiến tim bạn ngừng đập. Điều kỳ lạ là cá nóc không tự sản sinh độc tố này. Các nhà khoa học phát hiện chất độc đến từ vi khuẩn cộng sinh sống trong ruột cá, chủ yếu thuộc chi Pseudomonas và Vibrio. Cá nóc ăn các sinh vật nhỏ chứa vi khuẩn này, rồi vi khuẩn tạo độc tố tích tụ trong cơ thể nó rồi biến cá nóc thành vũ khí sinh học sống. Nghịch lý tử thần và ẩm thực là thịt cá nóc lại được xem là đặc sản cao cấp ở Nhật Bản, món fugu.
Một đầu bếp muốn chế biến fugu phải được cấp phép, đặc biệt sau nhiều năm đào tạo. Chỉ cần cắt sai 1mm, độc tố lan ra toàn bộ thịt, khiến món ăn ngay lập tức biến thành liều thuốc tử thần. Thật đáng sợ khi con người dám thách thức cái chết chỉ để thưởng thức một miếng cá. Cá giọt nước hay là blobfish nghe tên thì tưởng dễ thương, ai ngờ nhìn thấy rồi chỉ muốn tắt màn hình ngay lập tức. Thứ sinh vật này sống ở độ sâu hơn 1000m dưới đáy biển, nơi áp suất mạnh đến mức có thể nghiền nát một chiếc xe hơi chỉ trong vài giây. Ở đó không có ánh sáng, không có màu sắc, chỉ có bóng tối và im lặng tuyệt đối. Và trong cái thế giới lạnh lẽo ấy, blobfish trôi lơ lửng như một bóng ma. Khác với những loài cá khác, blobfish không có xương, không có cơ bắp. Cơ thể của nó gần như chỉ là một khối gel mềm nhũn, giúp nó chịu được áp suất cực lớn dưới đáy biển. Thế nên khi con người kéo nó lên mặt nước, áp suất giảm đột ngột khiến cơ thể nó sụp xuống, biến dạng hoàn toàn. Cái đầu phồng phềnh chảy xệ, đôi mắt vô hồn, cái miệng buông thõng như đang than khóc. Hình ảnh ấy khiến ai nhìn cũng rợn tóc gáy. Nhưng điều kỳ lạ là dưới biển sâu, blobfish thật ra trông không đến nỗi khủng khiếp như vậy. Nó chỉ bị xấu xí khi ở nơi không thuộc về nó, giống như một sinh vật bị kéo ra khỏi địa ngục và tan rã trong thế giới loài người. Blobfish gần như không cần săn mồi, nó chỉ nằm im, há miệng và chờ. Mọi thứ trôi ngang, xác sinh vật, mảnh vụn hữu cơ đều trở thành thức ăn của nó. Một cách sống thụ động, lạnh lẽo và tĩnh lặng đến đáng sợ. Nhiều người nói, nhìn blobfish là như đang nhìn thấy một biểu tượng của tuyệt vọng. Một sinh vật bị ruồng bỏ, bị gọi là xấu nhất hành tinh, nhưng thật ra nó chỉ đang sống đúng nơi, đúng cách mà tự nhiên sắp đặt. The Bloop, đại dương, nơi mà con người đã tìm thấy vô số sinh vật kỳ dị, nhưng có một thứ còn khiến cả các nhà hải dương học phải im lặng. Một âm thanh khổng lồ vang vọng từ nơi sâu nhất của đại dương, không ai biết nó đến từ đâu. Không ai biết đó là một sinh vật sống hay một thứ gì khác hoàn toàn vượt ngoài trí tưởng tượng của con người. Người ta gọi nó là The Bloop. Năm 1997, một âm thanh lạ vang lên từ nơi sâu nhất đại dương. Chỉ một tiếng bloop nhưng đủ khiến giới khoa học trên toàn thế giới lạnh sống lưng. Nó quá lớn, quá mạnh đến mức micro dưới biển, cách hơn 5.000 km vẫn nghe thấy rõ. Không phải núi lửa, không phải động đất, mà là một thứ gì đó sống. Người ta gọi nó là The Bloop. Nguồn gốc, âm thanh này được ghi lại ở vùng biển Nam Thái Bình Dương, gần Nam Cực, nơi con người gần như không thể đặt chân đến. Tần số của nó lại giống tiếng sinh vật phát ra, chứ không phải âm thanh tự nhiên của băng hay sóng biển. Nếu thực sự là của sinh vật thì nó phải to hơn cả cá voi xanh, sinh vật được coi là lớn nhất hành tinh. Giả thuyết khiến người ta ám ảnh. Ngay lập tức, cư dân mạng và các nhà nghiên cứu đặt ra hàng loạt giả thuyết. Một số người tin rằng đây là tiếng gọi từ Cthulhu, quái vật hư cấu khổng lồ trong truyện Lovecraft. Điều rùng rợn là tọa độ phát ra The Bloop lại trùng với vị trí thành phố dưới biển R'lyeh, nơi Cthulhu bị phong ấn. Phải chăng thứ đó đang thức tỉnh? Cũng có lời giải khoa học nhưng chưa đủ thuyết phục. Cơ quan quản lý đại dương và khí quyển quốc gia Hoa Kỳ sau đó công bố The Bloop chỉ là âm thanh của băng nứt ở Nam Cực. Nhưng không ít chuyên gia phản đối vì âm thanh của Bloop mang nhịp điệu hữu cơ, giống sinh vật đang thở hơn là tiếng băng tan. Nếu đúng vậy thì sinh vật phát ra nó có thể lớn gấp 3 lần cá voi xanh, một con quái vật ẩn sâu dưới lớp nước tối thẳm. Điều đáng sợ là The Bloop không phải âm thanh duy nhất. Từ thập niên 1990 đến nay, cơ quan quản lý đại dương và khí quyển quốc gia Hoa Kỳ đã ghi nhận hàng loạt âm thanh bí ẩn khác. Julian 1999, một tiếng rền sâu như tiếng gào thét, nghe rõ trong 15 phút. Upsweep 1991, một chuỗi âm thanh đều đặn xuất hiện mỗi năm vào mùa xuân và mùa thu. Lowdown 1997, một tiếng rít dài dần chậm lại, giống như thứ gì đó khổng lồ đang trượt dưới đáy biển. Tất cả đều xuất phát từ những vùng biển hẻo lánh và sâu tới hàng ngàn mét, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới. Những nơi ấy vẫn chưa từng có con người đặt chân. Một số tàu nghiên cứu thậm chí ghi lại hình ảnh bóng đen khổng lồ trôi qua trong bóng tối, nhưng chưa ai dám khẳng định đó là gì. The Bloop đến giờ vẫn là bí ẩn chưa có lời giải. Chúng ta biết nhiều về sao Hỏa hơn là về đáy đại dương của chính mình. Có lẽ trong bóng tối sâu thẳm kia, một sinh vật khổng lồ vẫn đang ngủ yên, chỉ chờ một ngày thức giấc. Nếu bạn tin rằng đại dương còn ẩn chứa những sinh vật mà khoa học chưa dám gọi tên, hãy like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo, bởi những tiếng vọng tiếp theo có thể sẽ còn kinh hoàng hơn cả The Bloop.